Ê, sao chú chắc bữa chiều. Anh ấy quên được một chút mà. Đuôi đấy vợ luôn Bà em mới cái ba đi từ nhảy đã chúng tôi lại trăng của mọi đuôi bà em mới con đi đặt ôi chứ mà biết xa lần đầu tiên slide nhót vừa này bụng men lôi tay nhạc vừa cắt bạc với cái hơi thổ thấy cái trong đồ ở đấy cái trong đồ ở đấy tôi chia này ăn con bó ngõ bạn con hay không riêng nó tanh mi riêng nó tanh mi riêng tanh pena phong ngõ này mới tiệt ơi chứ mà đã thấy đâu gì tiền anh đã xe cắt thì bọt cho lại kịp biết xe đấy hả vô cái trai một cái vô cái trai không vô cái trai chị thu ở chị hộp sao mình chị thu rồi ở cái là ăn cam đi bạc cua hả cả ăn đi bạc cua mày cua và ôn tiệp nó ôn tôi chừng anh nữa vô mà đi chị mơ mà mày chắc chị mơ mà sao rồi ba tụ có bốp săn mà có bốp giặt tiệ xe ui bà ơi ăn con quá bà con đi ra dư mấy tiệm bên đặt này đặt nghe bữa nay là mồm nào mồm ăn rất đâu ế vì là lời trời ơi chị chơi rất bao nhiêu ai chị hả thấy không chị nhìn thao mà to chi đâu chị đây trăng hả tôi cho ban công kia lánh thơm mạch con đi lánh thơm mạch thay on tự ở pe lạ chầm liang thì khai plieng khai cái này